cái phiên bản dép Lào V2 nhé. Lần trước thì mình cho nó bơi rồi, lần này thì mình cho nó bay, sử dụng mấy cái mặt của quadcopter này, pin này. Ok, giờ là phần intro nào. Rồi, bây giờ thì hai cặp cánh mình đặt hai bên nhé. Cái mạch này thì mình sẽ bỏ phía dưới này, pin thì cũng bỏ ở dưới luôn. Rồi thì mình sẽ bỏ cái rắc này đi. Chúng ta sẽ bỏ cái rắc này, lấy bản mặt thôi các bạn. Rồi, bây giờ thì mình sẽ hàn mấy cái cọng dây motor này vào mạch nha. Rồi, như vậy là xong rồi, giờ mình sẽ ghi lại các thử nha. Rồi, kết nối được rồi này. Đúng đèn led đó các bạn. Rồi ok, như vậy là nó đã đúng chiều hết rồi ha. Chiều motor đúng rồi. Bây giờ mình sẽ gắn lên chiếc dép này.